Em và bạn gái thì sinh sống cùng với nhau ấy chị. Một năm trở lại đây thì thấy quan điểm của tụi em ấy là nó càng ngày nó càng khắc nghiệt nhiều hơn đấy chị. Thì em muốn là dừng cái mối quan hệ này lại ấy. Thì bạn gái lúc đấy lại nói là có bầu ấy. Bản thân thì cũng chưa sẵn sàng về có con cái ấy chị. Có bầu được 4 tháng rồi chị ạ. Nhưng mà tình cảm trong em dành cho bạn gái nó không còn nhiều ấy. Mối quan hệ này có tiếp tục nó cũng không thể mang lại cho mình được cái điều tốt đẹp nữa. Không biết phải giải quyết như thế nào ấy. Xin chào, đây là chương trình Bạn ổn không? Cùng với sự đồng hành của chuyên gia tâm lý Trần Kim Thành. Chào em. Em và bạn gái thì yêu nhau đến giờ đã gần 3 năm rồi chị ạ. Tụi em thì bây giờ cũng đang sinh sống cùng với nhau ấy chị. Đang sinh sống và làm việc tại Hàn Quốc ấy chị. Những cái thời gian đầu thì tình cảm của hai đứa thì diễn ra rất là suôn sẻ. Cho đến trong cái năm nay ấy chị, thì bạn gái trở nên kiểu như trước đây yêu nhau á, bạn gái cũng khó tính rồi. Và một năm trở lại đây thì bạn gái lại càng khó tính hơn đấy ạ. Khi nóng lên thì thường không kiểm soát được cái lời nói của mình ấy. Nói nhau những cái lời nói khó nghe hay thiếu tôn trọng nhau ấy. Đấy là cái điều em không thích ấy. Em cũng cảm thấy em bị áp lực nhiều hơn về tình cảm ấy chị, rồi cuộc sống nữa chị ạ. Nên là thời gian vừa rồi, nó cách đây khoảng mấy tháng vừa rồi ấy, thì em muốn là dừng cái mối quan hệ này lại ấy. Tại vì em thấy quan điểm của tụi em ấy là nó càng ngày nó càng khắc nghiệt nhiều hơn đấy chị. Sau những cái lần cãi vã nhau ấy thì em cũng đã cố gắng để thay đổi mình ấy, sửa sai mình để cho cái mối quan hệ của hai đứa nó trở nên tốt hơn ấy. Thế nhưng mà bạn gái em thì lại ngược lại, bạn gái em là chỉ sửa được trong cái khoảng thời gian rất là ngắn, 1-2 tuần rồi đâu lại vào đấy thôi. Em cũng đã góp ý với bạn gái nhiều lần đấy, nhưng mà dường như những cái lời nói của em dành cho bạn gái thì không để tâm đến, có lẽ vậy. Cách đây mấy tháng trước thì cái lúc mà em đang nói đến vấn đề là em muốn ngưng cái mối quan hệ lại ấy, thì bạn gái lúc đấy lại nói là có bầu ấy, dùng cái que thử thai ấy, thì lên 2 vạch. Em khá là bất ngờ ấy. Bản thân thì cũng chưa sẵn sàng về có con cái ấy chị. Bây giờ bạn gái cũng có bầu được 4 tháng rồi chị ạ. Nhưng mà tình cảm của em dành cho bạn gái nó vẫn cứ càng ngày nó càng ít đi ấy. Bởi vì em cũng góp ý với bạn gái nhiều nhưng mà bạn gái không thay đổi được điều đấy ấy. Rồi những cái trong vấn đề tài chính rồi này kia nữa, nên là rất là áp lực ấy. Cái điều mà em mong muốn nhất ở bạn gái em là hãy biết kiểm soát mình ấy, đừng có nên nóng giận lên ấy. Vì bạn gái em là người rất là nóng tính, cả là trong những vấn đề nhỏ nhặt là cứ làm cho mọi chuyện nó lớn hơn ấy. Em cảm thấy rất không hài lòng về điều đấy ấy. Cho nên là em thấy rằng cái mối quan hệ này dù có tiếp tục đi chăng nữa thì cũng sẽ không mang lại được hạnh phúc trọn vẹn ấy. Lúc đầu yêu nhau thì mình cũng mong muốn là cưới, bởi vì là em bây giờ cũng hơn 30 tuổi rồi chị. Em sinh năm 92 ấy, nên là Vậy sao mãi mình ở với nhau tới từng đó là mình chưa cưới? một phần là đi làm ăn xa nên là cũng không phải lúc nào cũng có thời gian để mà về nhà cưới chị. Với cái quan trọng là em muốn kết hôn thì em phải tìm hiểu kỹ chứ em không thể nóng vội được. Tìm hiểu kỹ là rất quan trọng trước khi kết hôn. Nhưng mỗi có một cái vấn đề là trong quá trình tìm hiểu các em lại không phòng bị, em để cái việc đời sống hôn nhân nó diễn ra quá nhanh. Hai người chưa có mối quan hệ vợ chồng, tức là khi tình yêu của họ chưa đủ chín mùi để có thể đi đến một cái cam kết là tôi sẽ yêu thương và đồng hành với cái con người này đến suốt cuộc đời. Ngay cả khi họ có thể có những cái yếu đuối, có những cái sai lầm, có những cái yếu kém, bệnh tật, vấp ngã hoặc là thất bại, mình chưa đủ yêu đến cái mức độ như vậy. Cái tình yêu đó nó không phải tình yêu thể xác. Cái tình yêu đó là một cái tình yêu nó vượt lên trên tình yêu thể xác rất nhiều. Nó phải chín mùi đến mức độ mình cam kết dành cuộc đời mình cho người đó. Thì các em đã hưởng cái trái ngọt mất rồi. Các em đã sống đời sống vợ chồng với nhau rồi. Mà trong vô thức nó rất, tâm lý nó rất là kỳ ha. Chưa đạt được thì ham muốn ghê lắm. Cái chuyện thể xác ấy, mà khi đạt được rồi một cách vô thức nó sẽ không còn coi trọng cái người còn lại nữa. Bởi vì nếu xét về mục tiêu thể xác nha, nó là một mục tiêu muốn chinh phục cái này. Hấp lực về giới tính, về tính dục đó mà em. Giống như đi săn mồi đó. Thì khi mình chưa được con mồi thì mình phải chăm chú, mình cố gắng hết sức có thể để mà sao đạt được con mồi đó, đúng không? Bắt được con mồi đó. Thì em là con mồi của bạn ấy, bạn là con mồi của em thôi. Cả hai đều như vậy cả thôi. Nhưng mà một khi mà đã bắt được con mồi rồi thì em đâu còn phải ngày đêm thức rồi trong mắt lên nhìn rồi tìm mọi cách để bắt được con mồi nữa đâu. Đúng không nào? Nên lúc đấy cái đối tượng không còn là mục tiêu quan trọng của mình nữa.
Nên là cái sự quan tâm của mình nó cũng kém đi, cái sự đề cao, đánh giá cao của mình nó cũng kém đi. Nhưng một cái điều nó khủng khiếp nhất đây này là khi cái tình yêu nó chưa chín mùi mà mình đã đặt ở cái thể xác ấy, cùng với cái việc nó giảm rất nhanh về nồng độ hormone trong cơ thể mình có khi mình nhìn thấy đối tượng của mình ấy, thì một cái việc nữa đó là tự nhiên cái bên trong mô thức của mình ấy, nó không còn nhiều cảm xúc và tình cảm với người còn lại. Đây không chỉ là một cái điều xảy ra với những bạn có quan hệ trước hôn nhân đâu nha. Kể cả quan hệ trong hôn nhân thì cũng vậy thôi, nhưng mà vấn đề là trong quan hệ trong hôn nhân nó có tình yêu để nó giữ lại, và đặc biệt là có cái sự đánh giá cao về những cái phẩm chất hoặc là về những cái thứ khác bên trong nhau để mà tiếp tục duy trì. Còn đây mình không có những cái đó, chưa có những cái đó để mình giúp mình giữ vững cái mối quan hệ của mình khi mà cái nồng độ hormone của hai người với nhau nó giảm tụt như thế. Một khi em có cái đó, cái hormone bao nhiêu hormone em dựng lên lúc trước ấy, cơ thể em nó vô thức dựng lên em không biết đâu, bản năng nhưng mà thì bây giờ nó cao ở mức độ cao nhất thì bây giờ nó tụt mức độ thấp nhất à. Nên tự nhiên mình thấy mình tình cảm với cô ấy giảm đi là chuyện bình thường. Không chỉ vì cô ấy khác biệt với mình đâu, trước cô đã khác mình mà bây giờ cô mới khác đâu. Cô hiểu nào, nhưng mà ngay lúc đó là cái hormone nó giảm rất nhanh chóng để cơ thể nó trở về trạng thái bình thường. Bởi vì lúc yêu người ta điên lắm em. Lúc yêu người ta cứ lơ tơ mơ là thấy cái người kia là tuyệt vời nhất, đẹp nhất, nó chính xác nó phê chất bên trong não đó. Thì bây giờ tất cả nó tụt xuống để cho mình trở lại cuộc sống bình thường, chứ mình cứ phê hoài vậy mình sống sao nổi em. Và khi đó em cảm thấy giảm tình cảm là chuyện đúng là đương nhiên rồi đó. Bởi vì tình cảm nó chưa đủ đến mức cho em có thể sống với nhau như vậy, em đã sống với nhau rồi. Nó có hai cái trường hợp xảy ra, một là sau khi quan hệ xong á, người kia bên và mình tự bên trong nhau nó không còn coi trọng nhau ấy em. Đây là chị đang nói một cách vô thức nhé, người đời họ cũng hay từng dùng cái bản năng thấp hèn thôi. Nó làm cho con người trở nên trần trụi nhất đó. Người ta có quan hệ với nhau như vậy là người ta giao thoa thẳng với nhau về mặt năng lượng, là nhập lòng một. Vậy thì bao nhiêu những cái thứ vớ vẩn ở trong con người đó không bao giờ nói ra thành miệng, không bao giờ thể hiện ra thành hành vi về mặt vô thức thì em tập nghiệm luôn. Em cũng có thể giao thoa, cũng chạm vào, và những cái thứ sâu kín bên trong con người ta em cũng cảm nhận được nhưng em không biết. Tức là vô thức là em cứ cảm nhận được bên trong nhưng mà em không biết về mặt ý thức thôi. Thế nên là gần như những cái rác rưởi của nhau là cũng nhận luôn, hoa thơm của nhau là cũng nhận luôn. Thế nếu trong hai người mà nhiều rác hơn là nhiều hoa thì hai người không thực sự là còn tôn trọng, coi trọng nhau nhiều đâu. Chị đang nói về mặt năng lượng thôi đó nhá. Và mặt tình cảm là nếu mà hai người nó chưa đủ chín mùi để ăn vậy thì lúc quan hệ với nhau xong nó cũng không còn coi trọng nhau nhiều. Chỉ có một phần rất nhỏ là khi họ quan hệ nhau xong họ cực kỳ trân trọng nhau thì đấy là một đối tượng, một nhóm rất là nhỏ thôi em ạ. Thế nên là tại sao vẫn khuyến khích các bạn trẻ là hãy tìm hiểu tính cách đi, tìm hiểu con người, tìm hiểu phẩm chất đi, tìm hiểu đạo đức đi, tìm hiểu gia đình, tìm hiểu lối sống, tìm hiểu tư duy đi, mong muốn của mục đích sống trước hết đi, trước khi mà tìm hiểu về chuyện tình dục. Đó nên là cái cuối cùng cần tìm hiểu. Bởi vì nếu mình đi theo con đường đó là mình đi con đường là thỏa mãn cái dục vọng của mình, và khi thỏa mãn dục vọng của mình thì nó chỉ đạt được cái điều đó thôi, còn những cái thứ khác nó đâu có được thỏa mãn đâu. Và con dục vọng thì nó những con người đi sai lầm lắm em ạ, bởi vì nó sẽ luôn luôn đòi hỏi được rồi nó sẽ tìm sang đối tượng khác, được rồi nó sẽ tìm sang đối tượng khác. Đó là lý do vì sao mình sẽ yêu rất là nhiều, tìm rất nhiều đối tượng để thỏa mãn dục vọng cho mình mà không bao giờ thỏa mãn, bởi vì mình đã thỏa mãn nhầm cách ấy. Thêm một cái nguyên nhân để nó có thể diễn ra theo cách như vậy là bởi vì khi hai người quan hệ với nhau, hai bên sẽ cảm thấy là một với nhau rồi nên họ không còn phải giữ kẽ với nhau nữa. Tại vì những cái trần trụi nhất họ đã dám với nhau rồi, nên là bắt đầu về mặt con người họ, về mặt tính cách, về mặt cuộc sống bộc lộ hết, thì họ tin tưởng mà em. Người phụ nữ khi mà họ trao thân cho ai đó là họ vô cùng tin tưởng. Chỉ trừ những cái người mà họ nghiện sex hoặc họ mê tình dục hoặc là họ thỏa mãn dục vọng của họ thôi, chị cũng nói nha. Còn hầu hết những người phụ nữ một khi đã trao thân cho ai đó là họ phải tin tưởng và yêu thương thì họ mới làm như vậy. Và khi họ đã tin tưởng đến mức độ là chật trụi toàn bộ con người mình với con người còn lại rồi thì họ nghĩ là thế thì phải sống thật với nhau. Cái con người thật của họ thì nó không hoàn mỹ như mình tưởng tượng, đúng không? Nó có những cái xấu xí. Thì đó là lý do vì sao bạn ấy trở nên nó khác hơn một chút, tại vì bạn bắt đầu đọc bộ thật con người. Tất cả đấy là điều vô thức hết, không phải là ý thức họ thúc đẩy đâu. Đấy là tất cả những tình yêu đẹp nhất là những tình yêu chưa chạm đến thể xác, trong tâm tưởng của nhau mà thôi. Thì là mới là một ánh mắt thôi mà say sưa cả một đời luôn. Thế thì bây giờ khi mà bạn gái em bây giờ đang có bầu rồi thì mà tình cảm trong em thì nó không còn nhiều không chị? Thì bây giờ làm như thế nào? Đây là cái kết quả của chính mình. Mình chưa có con thì mình phải phòng tránh thai chứ. Để xảy ra chuyện có thai. Dạ, người yêu em cũng có uống thuốc tránh thai nhưng mà không biết sao cái thời gian đấy người yêu lại ngưng uống nên là mới bị như thế. Em cũng không biết nữa. Nhiều cái khiến cho em cảm thấy quan điểm nó không còn hợp nhau nữa. Kiểu như mình nghĩ rằng cái mối quan hệ này có tiếp tục nó cũng không thể mang lại cho mình được cái điều tốt đẹp nữa. Tại vì là em đã góp ý với bạn gái em rất là nhiều lần nhưng mà bạn gái không thể thay đổi được cái điều đấy. Cái điều em mong muốn là bạn gái thay đổi một chút về cái sự nóng giận trong bản thân mình ấy. Em cũng có rất nhiều cái sai sót
Thì khi bạn gái nói ra em cũng cố gắng lắng nghe và xem cái gì đúng thì mình sẽ cố gắng thay đổi ấy chị. Thì bạn muốn là em quan tâm đến bạn gái nhiều hơn. Thì thời gian đấy em cũng hơi vô tâm một chút, bởi vì em đi làm nhiều quá, tại vì làm mệt quá, thành thực ra là em không có quan tâm bạn gái được nhiều. Thì sau rồi em cũng sắp xếp, em cũng cố gắng là phải đưa bạn gái đi chơi rồi đi ăn uống này kia, thì là như vậy. Em chắc cũng phải biết dần chút về tâm lý phụ nữ đi nhỉ. Ở cùng phụ nữ thì đâu chưa hiểu đâu nhá. Họ không cần nhiều đâu em ạ. Người phụ nữ chỉ cần tiền khi mà họ rất đau khổ thôi. Và khi không được yêu thương thôi. Chị đang nói rất thật đấy. Càng cảm thấy đau khổ và không được yêu thương, họ càng cần tìm đến tiền để làm cái nền tảng để mà dựa vào đó vững vàng. Phụ nữ chỉ cần yêu thôi, cần được yêu. Thế nên là để mà thỏa mãn phụ nữ nó không khó như người ta tưởng tượng đâu. Họ nghĩ là phụ nữ phức tạp, không phức tạp đâu. Em thậm chí chẳng cần hiểu họ đâu, em chỉ cần yêu thương họ tí thôi là em có cả cái thế giới này, em muốn gì họ làm cho em hết. Nhưng chị nói thì em biết cách để cho cô ấy dịu xuống. Bởi vì bây giờ mà em muốn cô ấy dịu xuống là rất khó, vì một người phụ nữ mang bầu không, nhà máy hóa chất hormone nó lại sinh ra đủ thứ bên trong, cô ấy đang cực kỳ mệt mỏi đó em ạ. Trong cái thời gian cô mang bầu ở cữ là cô sẽ khó chịu hơn rất nhiều luôn. Đấy là khó chịu là cô ấy không muốn như thế đâu, mà là tự nhiên cơ thể cô nó như thế. Có sự thay đổi đúng không chị? Đúng rồi. Thế nên lúc này nó cần đến em là một cái người phải rất là giỏi để mà làm cho cô ấy được dịu xuống, chứ còn tự cô ấy dịu là không làm được nữa. Nên là cái lúc người phụ nữ mà mang bầu và sinh con là vai trò của người chồng rất quan trọng. Nên là hầu hết các cuộc hôn nhân nó đổ vỡ trong cái giai đoạn này em này. Tại vì người đàn ông không hiểu người phụ nữ đang cần họ nhiều như thế nào, mà cần nhiều gọi là nhiều đây là không cần nhiều tiền hay dịp quá đâu, cần được yêu ấy, cần được xoa dịu đó, cần dành thời gian cho họ. Lắm như vậy nó chỉ nũng nịu tí, nó muốn được yêu, được quan tâm, được dành thời gian nói chuyện cùng. Mà đưa cô ấy đi chơi mình được nghỉ ngơi, mình làm hùng hục suốt như là con trâu suốt cả ngày thì bao nhiêu năm mình cõng mình kiếm tiền xong rồi kéo mình coi chứ. Đưa cô đi chơi thì mình cũng được nghỉ ngơi, cũng được hưởng những cái cảm xúc lãng mạn đấy, chứ vậy mình cô ấy được hưởng đâu. Mà lại gắn kết tình cảm hai người, mà đấy là cách rất dễ để cô ấy dịu xuống. Nhất là trong giai đoạn này cô ấy không thể quan hệ tình dục với em, đúng không nào? Nên là cô ấy sẽ thêm sự lo lắng là trước có quan hệ với anh còn thế, bây giờ không quan hệ thì anh có yêu mình nữa hay không? Đấy là về mặt ý thức. Còn về mặt vô thức là trời ơi, bao nhiêu thứ hormone trong cơ thể nó đang nổi bùng. Xong đẻ xong thì phải dựng lên bao nhiêu hàng rào phòng vệ để mà yên tâm là con mình nó ổn. Cần phải nhẹ nhàng hơn với cô ấy, dịu dàng hơn, và chỉ cần chăm sóc một chút xíu, làm những hành vi để cô biết là em vẫn quan tâm, vẫn yêu cô ấy, là cô ấy nhẹ nhàng được đó. Họ cần như thế thì họ yêu em. Họ không yêu em thì họ cần quách gì em, cứ mang tiền về cho tôi là được. Có nhiều phụ nữ như thế đấy em ạ. Cô không được thỏa mãn cái tình cảm ngược lại từ phía em, vì em nghĩ là chúng ta là của nhau rồi, bây giờ phải cày kiếm tiền để còn lấy nhau, để còn lo cuộc sống tương lai. Và em đánh mất cái điều quan trọng là kiếm tiền cũng để làm cho đời mình hạnh phúc. Và một trong những thứ làm cho cuộc đời mình hạnh phúc nhất đó là một mối quan hệ. Mối quan hệ mà không hạnh phúc, không chất lượng thì bao nhiêu tiền cũng chả để làm gì, sống như là sống trên cái đống sắt vụn của em là đau đớn lắm. Có cái cách để hạnh phúc hơn rất là nhanh và dễ, đó là thỏa mãn cô ấy một chút xíu những cái nhu cầu đúng đắn của cô ấy và cần thiết cho cô ấy, thì cô ấy cũng sẽ rất là yêu và nhẹ nhàng với em, cũng dịu dàng với em. Vì một người phụ nữ nào muốn gào lên rú lên trong gớm ghiếc, nó như phù thủy vậy đó. Không người phụ nữ nào muốn như thế. Chỉ có những người phụ nữ không được yêu, cảm thấy đau khổ thì họ mới trở thành phù thủy thôi. Còn không ai phụ nữ đang hạnh phúc, đang được yêu mà trở thành phù thủy bao giờ cả. Vâng. Phù thủy rất là ác vậy. Một tay biến vợ mình thành phù thủy hay làm tiên là do mình hết đó. Nếu mà thực sự vẫn còn muốn duy trì phát triển mối quan hệ với nhau á, thì phải dành thời gian cho xoa dịu với, trò chuyện với cô ấy, lắng nghe cô ấy, đưa đi ăn đi chơi, tự nhiên mọi thứ nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Nhiều khi phụ nữ họ cứ nói lung ta lung tung lên, vì mục đích cuối cùng cũng là để được yêu ấy mà. Và nhớ là nếu em muốn sau này cuộc đời em hạnh phúc, em phải quan tâm vợ em suốt cả cuộc đời, chứ đừng chỉ cái lúc săn mồi ha. Thấy không? Làm cho cô ấy hạnh phúc là đời em hạnh phúc, là các con em hạnh phúc, dù cái người vợ em là ai á thì cũng làm cái điều đó. Để mà nói ra được một cái lời nói nó ngọt ngào, nó khó thật. Bởi vì bình thường lúc nào bạn gái cũng nóng tính rồi, nói chuyện kiểu cao giọng rồi, kiểu thế nghe nhiều trong tai, đâm ra là nó quen rồi đấy. Lúc yêu là cô ấy không nóng tính thế nào? Vâng, khoảng chừng 1 năm rưỡi đấy. Khi mà trong quá trình yêu nhau thì bạn gái lại rất là bình thường đấy. Nói chuyện rất là nhẹ nhàng, dễ chịu. Cho đến bây giờ thì đôi lúc ấy chị, nhiều khi em nhắn tin, em gọi điện, em còn cảm thấy áp lực đấy. Tại vì em cũng có nói với bạn gái em là đi làm ở công ty nó đã rất là mệt mỏi ấy. Em muốn là khi mà trở về nhà, em muốn là mọi cái sự mệt mỏi đấy nó phải tan biến khi mà em đặt chân về cái nhà ấy. Khi em nhìn thấy bạn gái em ấy. Nhưng mà bạn gái lúc nào cũng khó chịu, em không hiểu là mình đã sai cái điều gì làm cho em cảm thấy nó rất là mệt mỏi hơn, trong khi là em cũng không có đòi hỏi gì ở bạn gái em nhiều ấy.
nên là khiến cho tình cảm của em cứ càng ngày nó càng xuống đi, và bạn gái là chỉ muốn khăng khăng là làm theo ý của mình thôi, chứ không muốn lắng nghe theo lời em nói. Ngoài cái việc mà em về đi làm nhiều quá dành thời gian cho cô ấy thì có cái việc gì khác mà khiến cô ấy đã châm ngòi những cái cơn giận đó trước không? Chỉ có mỗi cái vấn đề là do em làm nhiều quá nên là em không dành thời gian, nên là bạn gái em Bọn em có chung nhau tài chính không? chưa cưới nên là tụi em vẫn chưa chung tài chính nhỉ. Có vấn đề về ăn uống sinh hoạt này kia thì em nói hết. Thì tiền thì bạn gái làm thì bạn gái cứ bọn em không cầm. Và cả hai bên cùng đồng ý điều đó hả? Dạ vâng. Ở đây mình đã có đời sống vợ chồng có quan hệ với nhau trước khi kết hôn. Kết quả là lúc đầu cũng được một thời gian của sự thăng hoa, nhưng sau khi nó hưng phấn được rồi, nó tụt xuống thì mình nhận một kết quả của nó là cái sự lạnh nhạt, cái sự giảm tình cảm và cái sự khó chịu với nhau đó. Dạ. Thì bây giờ đó là cái kết quả và hệ quả của cái việc mình đã làm thôi. Nhưng có một cái điều là cái hệ quả nó bây giờ nó không phải là hoàn toàn mình quyết định được nữa là dừng hay không dừng. Thì cái chuyện đó nó không quan trọng với việc bây giờ là có một sinh linh sắp chào đời, và có thể cả hai em đều không nghĩ tới cái điều này ha. Hoặc có thể là cô ấy nghĩ rằng là anh ấy không còn nhiều tình cảm với mình nên có thể mình phải thả để có thai thì mình giữ được anh ấy. Có thể là cô ấy yêu em quá một cách điên rồ, điên dại, tình yêu kiểm soát của em à. Hoặc là cô ấy không hề có ý đồ đó, nhưng mà vô tình nó lại rơi vào cái chặng mà có nhiều người dùng thuốc tránh thai vẫn dính bầu đó em à. Bây giờ là bất kể là lý do gì trước đó thì cái việc các em xử lý như thế nào trong mối quan hệ trước hoặc sau mối quan hệ, hoặc là tiếp tục mối quan hệ hay không ấy, phải xử lý làm sao để cho cái sinh linh đó nó được nuôi dưỡng một cách đầy đủ, nó được chào đời một cách đầy đủ. Bởi vì nếu như mình hành xử không phù hợp, nó có thể ảnh hưởng, không thể tổn hại đến mình, đến cô ấy, mà có thể đến cái người liên lụy. Em đã từng nghĩ đến cách nào rồi? Em cũng nghĩ là em sẽ rời đi, nhưng mà cũng bởi vì là như chị đã nói là khi mà bạn gái có bầu thì em cũng phải có trách nhiệm ấy, nên là nếu như em mà rời đi thì em cũng không thành ấy, nhưng mà ở lại thì em lại bị áp lực, bởi vì bạn gái cũng lúc nào cũng khó chịu đấy, khiến cho em cảm giác nó thật sự không được thoải mái khi ở bên nhau ấy chị, cũng biết phải giải quyết như thế nào ấy. Nhưng mà chắc có lẽ có thể là em sẽ vẫn ở bên cạnh bạn gái em cho đến khi bạn gái sinh em bé ra, sau này em sẽ rời đi. Cái việc cô ấy yên ổn trong thời kỳ mang thai là quan trọng đấy, bởi vì nếu cô không yên ổn là sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến thai nhi luôn đấy. Thế nên nếu em làm cô ấy yên ổn được thì tốt quá, phải suy nghĩ xem làm cách nào để cho cô ấy yên ổn. Liệu cô ấy mình thỏa mãn được cái việc rất nhiều nhu cầu mong muốn của cô ấy thì có làm cô ấy yên ổn hay không, hay là mình không cần ở đấy nhưng mình đáp ứng mọi nhu cầu của cô ấy, vẫn lo hết vật chất cho hai mẹ con, mình vẫn dành thời gian để trò chuyện về nhắn tin, nhưng mà mình cho cô ấy biết là mình không còn tiếp tục mối quan hệ tình cảm nữa, mình chỉ còn mối quan hệ về mặt là chịu trách nhiệm về con thôi. Cô ấy chưa kết hôn với em nhưng cô ấy coi cô ấy là vợ em rồi đó. Và đó là lý do vì sao có tất cả những cái hành xử như vậy đấy. Cô ấy có lẽ là không chấp nhận cái điều đó hơn. Có lẽ cô ấy muốn có em bên cạnh, muốn được là vợ em trước khi mang thai. Cô ấy có từng đề cập đến điều đó không? Bạn gái thì cũng có nói với em là kiểu khi mà sinh con ra sau rồi kết hôn sau cũng được ấy. Nếu mà như em nói là em cứ tiếp tục sống với cô ấy, nhưng mà mình sẽ nỗ lực hơn chút xíu ha. Và mình nhớ bây giờ mình làm điều đấy không chỉ vì cô ấy nữa, chăm sóc cô ấy chính là đang chăm sóc con mình nữa. Và nếu lúc nào đó mình cảm thấy khó chịu vì cô ấy đang nóng giận lên á, em có thể hít thở ngay tại chỗ 3 giây trước khi em phản ứng. Bởi vì cái tâm phản ứng của mình nó thường hoạt động rất mạnh trong 3 giây đầu tiên. Vì khi mình bị người khác nóng giận, nó giống như mình đang bị đe dọa vậy. Bản năng của mình là mình sẽ chống trả, đúng không? Để cái tâm phản ứng nó không phản ứng mạnh như vậy. Thì em trước khi em định nói hoặc nghĩ hoặc làm cái gì, em hít thở của chị 3 giây để em ngừng cái cơ chế phản ứng tự động của cái tâm phản ứng. Hít thở 3 hơi tự nhiên cái cảm xúc nó dịu đi, tại vì cảm xúc nó thường biến mà đi trong 6 giây thôi này. Thì 3 giây mà mình không phản ứng là nó không được tiếp thêm dầu, là nó không lên độ cao đâu. Và sau đó hết 3 giây thì nó hít mạnh rồi, nên em nghĩ xem là lúc này mình làm cái gì thì xử lý việc này sẽ hiệu quả. Hoặc là mình nhìn xem đằng sau cái câu nói đó là một cái nhu cầu gì của tôi được thỏa mãn. Và nếu mình lần đầu mình làm việc giải thích thấy không hiệu quả thì lần sau mình đừng giải thích nữa. Đúng không? Mình đã thử cách đó không hiệu quả thì lần sau thì quay trở lại Thơm, thôi anh xin lỗi. Anh cũng cố gắng vì em vì con thôi. Anh cũng sẽ cố gắng hơn. Nếu mình không muốn hứa hẹn gì thì anh xin lỗi rồi không cô ấy cái xoa dịu cô ấy cái thế là xong. Nhưng mà nếu mình thấy làm cái đó mà hiệu quả thì sau làm cái tiếp, nếu không hiệu quả mình lại tìm cách khác. Được không? Nhưng ít nhất là mình có phản hồi một cách có ý thức. Thì ở đây là phải nỗ lực từ em rất nhiều rồi em chọn cái cách ở lại. Vì đây tất cả những việc này là em vẫn đã góp phần làm ra cùng cô ấy mà. Nó giống như mình trách nhiệm với những gì mình đã làm ra. Thứ hai là mình sẽ trưởng thành hơn rất nhiều trong cái hành trình mình sống. Một người chỉ trưởng thành khi họ có thực sự có trách nhiệm thôi mà.
Người ta cứ nghĩ trách nhiệm là sự ràng buộc, nhưng không phải đâu. Yêu đến mức độ có trách nhiệm với nhau, trách nhiệm với cuộc đời của nhau, đấy là tình yêu lớn nhất rồi. Khi em thực sự thương ai đến mức độ em không thể thờ ơ với những cái đau khổ của họ, nhưng từ cái tình yêu trách nhiệm đó mà biến thành một cái hành xử nó phù hợp với nhau, như lại là phải học hành rất là nhiều. Mặc dù em chưa kết hôn nhưng đấy là đời sống hôn nhân đấy em ạ. Nên các em cũng chưa có nhiều kinh nghiệm trong đó và chưa có nhiều trách nhiệm ràng buộc nhau trong đó nữa. Nên là nó thành ra nó hơi bê bết cho các em một chút, nhưng mà không có nghĩa là không làm lại được, vẫn tiếp tục bắt đầu học rồi với nhau tiếp. Chỉ là thực sự hai người còn tình cảm không, với từ phía cô là còn, và từ phía em là không còn nhiều nhưng vẫn là còn, đúng không? Và bây giờ lại có thêm một cái sợi dây gắn kết giữa hai người là đứa trẻ nữa. Thế thì các em có rất nhiều thứ để các em có thể tiếp tục cùng nhau xây dựng lên, vì nhau mà xử mình, nhưng không phải là với cái sự đòi buộc bắt buộc cô ấy phải như ý mình, cô ấy không được nóng, cô ấy không được gào lên, cô ấy không được kiểm soát. Thì đấy là mình cũng muốn cô ấy như ý mình. Còn từ cô ấy thì lại muốn anh không được suốt ngày chỉ đi làm, anh phải quan tâm đến vợ con. Thì cô ấy cũng đang đòi buộc mình á. Nhưng mà đằng sau cái đòi buộc đấy là có một cái nhu cầu thật. Nhu cầu thật ở đây là muốn được yêu thương từ người chồng của mình. Từ phía em, cái nhu cầu thật của em là muốn cái người bạn gái, người vợ của mình ấy dịu dàng để mình có giây phút thành thơi. Thế thì ở đây phải dần dần hai người tự muốn mình, không phải là người này muốn người nọ đâu. Nếu mà từ một phía thôi là không được, phải từ hai phía mới được. Thế nên làm gì có ai giống ai để mà khớp hẳn với nhau đâu. Nhưng chỉ vì yêu nhau mà họ tự uốn mình để khớp với nhau, hoặc thậm chí là uốn không được nhiều hết thì ít nhất là cũng chấp nhận cái người còn lại có sự khác biệt. Và họ chấp nhận sự khác biệt là đương nhiên trong sự sống, nhưng mà cố gắng làm sao để mà khớp được với cái sự khác biệt đó một cách nó hoàn hảo. Một cách hoàn hảo là như thế nào? Giống như con người mình có những điểm mạnh, điểm yếu á. Thế thì ở đây hai em bắt đầu khi sống với nhau, em bắt đầu dần dần làm sao để sử dụng được, khai thác được điểm mạnh của nhau và cho mỗi người được cống hiến những cái mạnh, những cái tốt đẹp của mình cho cuộc sống gia đình chung. Ví dụ như người phụ nữ yếu đuối, đó là điểm yếu, bởi vì yếu đuối nên họ rất là dễ bị bắt nạt, bị lợi dụng trong cuộc sống. Nhưng mà điểm yếu đấy sẽ thành điểm mạnh của người đàn ông. Khi họ yếu đuối bên cạnh người đàn ông của mình, người đàn ông cảm thấy là cần che chở, cảm thấy tính nam trong mình mạnh mẽ hơn, cảm thấy mình được bao bọc cái người phụ nữ này, nên họ tự nhiên cảm thấy họ có giá trị hơn. Thế thì cái điểm yếu của người phụ nữ lại thành điểm mạnh cho gia đình đó, thì điểm mạnh cho người đàn ông đó được mạnh mẽ hơn. Chỉ là mình dùng nó như thế nào thôi, hiểu chị không nào? Rồi mình mềm mại với người đàn ông một chút thì cái đấy lại là tốt. Vì em cũng chưa biết cách và cô ấy cũng chưa biết cách. Thế thì ở đây là mình học cái cách này vì mình cũng chưa biết cách đâu. Nếu em từ bỏ cô này để chọn một cô khác thì em cũng phải học lại từ đầu hết thôi à. Rồi sau này học rồi lớn được em có muốn cùng nhau trưởng thành không? Muốn với nhau già đi hay không? Cái trái ngọt đó chỉ có được trong một hành trình dài, thực sự là vì nhau. Thế nên đời sống hôn nhân nó không khác gì cái nơi để mình tu luyện đâu em. Thì đây là một cơ hội để mình học, nhưng đây là mình chấp nhận là mình học thì nó sẽ thoải mái hơn, nó sẽ đỡ cái khổ tâm hơn thôi. Còn nếu mình không chấp nhận thì mình cảm thấy tại sao tôi phải chịu tất cả như thế này, thế thì cái việc mình chịu đựng nó sẽ trở nên khó gấp hàng trăm lần, bởi vì tư tưởng không thông thì đeo bình tông cũng nặng, có nhẹ thì cũng không nâng được lên á. Thì cứ coi như đây là một cái cơ hội để em học được không? Dạ, em sẽ cố gắng vậy ạ. Học làm chồng, một người chồng có trách nhiệm và một người chồng biết mang hạnh phúc đến cho vợ mình. Học làm một người cha, thì sau này nếu có fail cái vụ hôn nhân này đi nữa thì ít nhất em cũng có một chút kinh nghiệm, một chút hành lý mang theo để bước vào một hôn nhân mới nó có nền tảng hơn để em có thể thiết lập một cuộc hôn nhân hạnh phúc. Nếu em học được ngay ở trong cuộc hôn nhân này và biến nó thành một hôn nhân hạnh phúc thì đấy là tài năng của em. Đấy là nỗ lực của em, đấy là công sức của em, đấy thực sự là nhờ sự tu tập của em, là trông chờ vào em thôi. Có lẽ là em cần phải cố gắng rất là nhiều. Kệ không mình em cố gắng đâu, phải cô ấy cũng phải cố gắng mới được đó. Vì vậy ngoài cái việc em nỗ lực ấy, em cũng phải thủ thỉ, cũng phải trao đổi một cách đúng cách với cô ấy để cô ấy hiểu, cô ấy dần dần dịu bớt đi. Nhưng mà quan trọng nhất là bằng chính hành động làm gương của mình để cô ấy nhìn, cô ấy bớt như thế. Ví dụ khi cô ấy gào thét kinh khủng quá thì em phải biết cách điều tiết điều đó. Đừng để cô ấy làm thành quen. Vì làm thành quen rồi nó sẽ thành là cứ tiếp tục như thế thôi. Vì vậy phải biết lúc mềm lúc rắn. Mình phải rắn giỏi cái lúc cần rắn giỏi, để phải nghiêm nghị lúc cần nghiêm nghị. Cô ấy biết như thế là đủ rồi. Không bao giờ đánh, không bạo hành nhá, không chửi. Bởi bất kỳ khi nào mình dùng sự bạo hành bằng thể xác hoặc tinh thần là lúc đấy là cho thấy mình bất lực hoàn toàn rồi. Mà mình bất lực mình đâu còn tìm được cách để xử lý nữa đâu. Vì vậy không dùng đến cái hạ cách đó, được không nào? Mình chưa nói gì đó còn là phạm pháp nữa phải không? Nếu 3 giây em hít thở mà vẫn còn thấy bực bội, vẫn còn thấy nóng giận trong người á, đếm 5 cái trong đầu mình ấy, bây giờ hít thở đủ 5 cái thôi, vẫn còn thấy nóng, đi ra ngoài uống cốc nước. Vì em không cần thiết phải nói ngay lúc đó, em có thể nói sau đó 5 giây cũng chả sao cả, sau 10 giây cũng chả sao, xả ngay lập tức xong rồi trở thành trận chiến ở đó thì đâu có tốt gì. Vì vậy lúc em uống một cốc nước mát để hạ nhiệt ngay trong cơ thể là em đang dùng cái thể lý để điều chỉnh lại tâm lý, rất tốt cho em. Thì thôi coi như cái giai đoạn mình tu đi, mình tu để mình trả cho những cái gì mình đã làm đi ha. Và biết đâu từ cái việc tu này mình trở nên tốt.